tổng hợp những bộ trang phục của Triệu Lệ Dĩnh trong phim, phong cách này thật ấn tượng, đặc biệt là chiếc áo khoác lông cáo, những bộ trang phục của Triệu Lệ Dĩnh trong Gió nửa hè kết hợp với lối trang điểm và kiểu tóc Hồng Kông, vô cùng xinh đẹp. Cô toát lên vẻ quyền lực và tinh tế, trông thật tuyệt vời. Cô ấy có rất nhiều phong cách trong phim, hãy cùng điểm qua một vài bộ. Bạn thích phong cách nào nhất? Phong cách yêu thích của tôi là chiếc áo khoác lông cáo kết hợp với mũ lông cáo. Chiếc mũ lông cáo cỡ lớn vừa ấm áp vừa mạnh mẽ, áo khoác lông, khăn quàng cổ, son môi đỏ và ánh sáng ấm áp tạo nên cảm giác cổ điển nhưng sang trọng, hoàn toàn phù hợp với hình tượng nữ hoàng mạnh mẽ của Subansia. Bộ trang phục tông màu nâu này kết hợp hoàn hảo giữa phong cách Hồng Kông cổ điển với vẻ ngoài công sở mùa đông. Chiếc áo khoác lông màu lạc đà với thiết kế ve áo trắng cổ điển ấm áp, sang trọng và toát lên vẻ cao cấp. Đây là phong cách của Subansia khi cô ấy đi làm việc vặt và đàm phán. Bộ trang phục mang hơi hướng retro thập niên 90, đồng thời thể hiện sự chuyên nghiệp và tinh tế của một nữ doanh nhân. Đây là trang phục của Triệu Lệ Dĩnh trong vai Subansia, người đi Nga thu gom phế liệu, mang theo một chiếc vali đầy ắp. Cô quay lại cầu thang, ánh mắt tràn đầy tham vọng và quyết tâm. Áo khoác dáng dài màu trắng ngà kết hợp với bốt cao cổ vừa thiết thực vừa ấm áp, một bộ trang phục tiêu chuẩn cho những người đi du lịch thời đó. Bộ trang phục này là phong cách đặc trưng của Subansia khi cô ấy làm ăn và đàm phán trong nước. Áo blazer ngắn màu be ôm sát với ve áo đen trắng tương phản, cùng với thắt lưng toát lên vẻ tinh tế và sắc sảo, giúp tôn lên vóc dáng của cô. Một chiếc áo khoác phao dài màu trắng tuyết tuyệt đẹp, hoàn hảo cho mùa đông. Cổ áo lông cáo ngoại cỡ và thiết kế ôm eo vừa giữ ấm vừa tôn dáng mà không gây cảm giác cồng kềnh. Một chiếc áo khoác dài bằng len đen với khăn quàng đỏ làm điểm nhấn trên nền nâu ấm áp. Khuyên tai kiểu cổ điển, mái tóc gợn sóng và đôi môi đỏ mọng cùng với chiếc điện thoại di động trên tay, tất cả đều tái hiện chính xác phong cách retro của thập niên 90, phản ánh cá tính đam mê và táo bạo của nhân vật. Bộ trang phục này thực sự tuyệt vời, tươi sáng và sành điệu. Chiếc áo khoác màu xanh ngọc bích kết hợp với chiếc mũ beret đỏ nổi bật, sự phối màu đỏ và xanh lá cây kinh điển là một cách tinh tế để chơi đùa với thời trang retro, vừa sống động vừa hài hòa. Một chiếc áo khoác len hai mặt màu đen tuyền kết hợp với chiếc ô đen lớn tạo nên một bầu không khí mạnh mẽ và tinh tế. Cầm ô trong gió mưa, mái tóc bay trong gió, cô toát lên một khí chất lạnh lùng nhưng rạng rỡ. Diện mạo này là hình ảnh thu nhỏ cho sự trưởng thành của Subansia từ một tân binh thành một nhân vật quyền lực, rũ bỏ những bộ quần áo hào nhoáng và chỉ để lộ sự điềm tĩnh và sức mạnh có được qua thử thách. Sự kết hợp giữa chiếc áo khoác đen, kiểu tóc búi và kính râm ngay lập tức tạo nên phong cách bà chủ kiểu Hồng Kông, thể hiện hoàn hảo triết lý, đơn giản là đỉnh cao của sự tinh tế trong thời trang. Bộ vest ngắn màu caramel kết hợp với quần cạp cao tạo nên tỷ lệ 3:7 hoàn hảo. Màu caramel vừa mang hơi hướng cổ điển vừa thanh lịch. Bộ vest vải tuyết màu cam đậm toát lên vẻ cổ điển, trong khi áo sơ mi trắng làm mềm mại những đường nét sắc sảo, thể hiện hoàn hảo cá tính táo bạo và sôi nổi của Subansia. Chân váy vest ôm sát màu đỏ tươi, kết hợp với áo sơ mi màu be làm điểm nhấn, tạo thêm nét tinh tế và quyến rũ. Áo khoác da đen viền vàng thể hiện hoàn hảo tham vọng, rạng rỡ và sức sống của nhân vật. Áo khoác da đen kiểu biker với cổ áo lông màu be và mũ đen tạo nên sự cân bằng hoàn hảo giữa vẻ ngoài lạnh lùng và ấm áp, từng chi tiết đều thể hiện chính xác phong cách cổ điển. Trang phục công nhân nhà máy thép nổi bật với áo khoác nâu mạnh mẽ biến cô thành một hình tượng nữ hoàng, trong khi mũ bảo hiểm trắng tạo nên sự tương phản nổi bật. Một bộ vest đen ngoại cỡ kết hợp với áo sơ mi denim công thức phối đồ kinh điển là hình ảnh thu nhỏ của phong cách lịch lãm thập niên 90, nơi chất liệu denim giản dị làm dịu đi sự trang trọng của bộ vest. Một chiếc áo khoác màu be kết hợp với kiểu tóc xoăn cổ điển thể hiện hoàn hảo phong cách Hồng Kông, làm nổi bật sự hiện diện đầy uy quyền của Subansia khi cô đàm phán công việc tại bàn ăn tối. Một chiếc váy cưới trắng kiểu cổ điển từ thời Cộng hòa toát lên vẻ thanh lịch và ngọt ngào của một quý cô, nhưng nếu ta nhìn đến hiện tại, năm 2026 và kiểu trang điểm tương tự xuất hiện trong một bộ phim truyền hình cổ trang hạng S+, bạn nghĩ điều gì sẽ xảy ra? Chủ đề thịnh hành trên mạng xã hội sẽ không phải là sự kiên cường của Chu Kiều, mà là một làn sóng phản đối tập thể Kiều, nhà tạo mẫu của đoàn làm phim XX phải bị trừng phạt. Và, làm ơn hãy cắt tóc cho XX, điều này không phải là phóng đại. Nhìn vào dư luận xung quanh các bộ phim truyền hình cổ trang trong những năm gần đây, bạn sẽ thấy rằng kính lúp của khán giả từ lâu đã chuyển từ logic cốt truyện sang từng sợi tóc của các diễn viên. Khi sao Princess Asian sao gây sốt năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh đã giải thích chi tiết trong một cuộc phỏng vấn về nguồn gốc của phong cách trang điểm, tối giản, thậm chí cố tình thô ráp này. Cô chủ động từ chối thiết kế trang điểm tinh tế ban đầu của đoàn làm phim, yêu cầu chuyên gia trang điểm làm tối và làm lem luốc khuôn mặt để tạo ra vẻ ngoài phong trần, thô ráp. Tại phim Trường Hành Điền, nhiệt độ mùa hè có thể lên tới 40 độ C. Khoác lên mình bộ giáp nặng nề,
lớp trang điểm đen của cô bị mồ hôi cuốn trôi, để lại những vệt bùn trên mặt, nhưng cô vẫn nhất quyết không giảm lại lớp trang điểm, hướng đến vẻ ngoài chân thực, luộm thuộm. Để thể hiện tốt hơn vóc dáng mảnh mai và kiên cường của nhân vật, cô đã giảm 2,7 kg trước khi tham gia đoàn phim. Tất cả điều này xuất phát từ một mục tiêu, khiến khán giả quên rằng cô là ngôi sao Triệu Lệ Dĩnh và tin rằng cô là Chu Kiều, một người phụ nữ có cuộc sống mong manh như cỏ, nhưng vẫn bất khuất trong một thế giới hỗn loạn. Thiết kế trang điểm và trang phục của bộ phim đã phục vụ mục tiêu này một cách hoàn hảo. Ban đầu, khi còn là một nô lệ, Chu Kiều trông rách rưới và có làn da xanh xao. Sau này, khi là một vị tướng, cô để tóc đuôi ngựa cao gọn gàng và mặc áo giáp. Lớp trang điểm trên khuôn mặt vẫn nhẹ nhàng, làm nổi bật những đường nét sắc sảo và tính cách kiên quyết của cô. Sự tối giản hoàn toàn này tương phản mạnh mẽ với một nhân vật nữ khác trong phim, Nguyên Xuân. Sự biến đổi của Nguyên Xuân từ một nàng công chúa duyên dáng, hoạt bát ở giai đoạn đầu phim thành một người phụ nữ lạnh lùng, sắc sảo sau khi bước ngoặt đen tối xảy ra, mỗi bước đi đều phản ánh số phận của nàng. Vào thời điểm đó, khán giả và giới phê bình phần lớn ca ngợi kỹ thuật và sự phù hợp này, coi đó là hình mẫu, hình thức phục vụ nội dung trong sáng tạo phim ảnh và truyền hình. Tuy nhiên, xu hướng trong ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình thay đổi nhanh chóng. Quay trở lại năm 2025, và khi mở bất kỳ bộ phim cổ trang nổi tiếng nào, đặc biệt là những bộ phim được mệnh danh là phim thần tượng cổ trang, đều cho thấy một bức tranh hoàn toàn khác. Lấy Sao Mỹ Nhân Quốc Dân Đảng Sao làm ví dụ, bộ phim này đã tạo nên một xu hướng mạnh mẽ về thẩm mỹ thời nhà Đường. Tạo hình của nữ chính vô cùng cầu kỳ và tinh xảo, tham khảo nhiều bức tranh và hiện vật cổ thời nhà Đường. Mái tóc bồng bềnh của nàng được tô điểm bằng châm cài và hoa, và lối trang điểm nhấn mạnh ba sắc trắng, làm nổi bật trán, mũi và cằm bằng màu trắng, kết hợp với má hồng đậm, những họa tiết hoa tinh tế và đồ trang sức trên khuôn mặt. Trang phục rực rỡ sắc màu, được thêu vàng bạc nhằm tái hiện sự tráng lệ và tinh tế của thời nhà Đường. Phong cách này được giới chuyên môn trong ngành tóm tắt là chủ nghĩa tối đa. Không chỉ Hoa hậu thôn quê, mà cả những bộ phim truyền hình khác phát sóng cùng thời điểm như Nửa đêm trở về, Lòng bàn tay ta và Bài ca bất diệt đều chọn bối cảnh thời nhà Đường hoặc phong cách thời Đường. Một lý do quan trọng là lối trang điểm và trang phục đặc trưng của thời nhà Đường mang đến những yếu tố hình ảnh phong phú, tránh được sự đồng nhất. Thiên Hy Vi, người đóng vai yêu mèo trong Nửa đêm trở về, xuất hiện như một tiểu thư quý tộc duyên dáng và ngây thơ thời nhà Đường vào ban ngày, mặc một chiếc áo dài màu hồng nhạt, một loại trang phục truyền thống của Trung Quốc, với họa tiết hoa vàng. Vào ban đêm, cô biến thành một nhân vật quyến rũ và lộng lẫy trong chiếc áo gấm đen, với hiệu ứng mắt đỏ và kiểu tóc đuôi ngựa cao được trang trí bằng lông vũ. Sự tương phản hình ảnh mạnh mẽ và sự chú trọng tỉ mỉ đến từng chi tiết đã trở thành điểm thu hút của bộ phim và chủ đề bàn luận giữa khán giả, thậm chí còn tạo ra cơn sốt Han Phu, trang phục truyền thống của người Hán. Ở những nơi như Tang Paradise ở Tây An, ngay cả tính thẩm mỹ của phim truyền hình giả tưởng cũng đang trải qua một sự thay đổi mạnh mẽ. Ngày xưa, phim giả tưởng thường ưa chuộng bảng màu đơn giản mà cư dân mạng hay gọi đùa là phong cách đám tang. Tuy nhiên, bộ phim Sao Eternal Night Galaxy sau năm 2024 đã đi theo một hướng khác. Nhà thiết kế trang phục Lee Seung-ya đã tạo nên một tông màu vui vẻ, ấm áp và rực rỡ cho bộ phim, sử dụng những màu sắc táo bạo và tương phản cùng những thiết kế sáng tạo để tạo ra một thế giới dân gian cổ đại đầy màu sắc. Trong một cuộc phỏng vấn, Lee Seung-ya cho biết cuộc sống của người xưa không nhạt nhẽo như người ta tưởng tượng, họ cũng có lối sống độc đáo và sôi động riêng. Khi chủ nghĩa tối đa trở thành xu hướng chủ đạo của thị trường và mỗi bộ phim đều cạnh tranh nhau về trang điểm và trang phục để xem ai lộng lẫy hơn, tinh tế hơn và có không khí hơn. Nhìn lại khuôn mặt lấm lem mồ hôi và bụi bặm của Chu Treo trong Sao Princess Asian Sao, sự giản dị gần như không trang điểm lại nổi bật một cách rõ rệt. Một cư dân mạng bình luận thẳng thắn, nếu kiểu trang điểm và trang phục của Chu Kiều trong Sao Công Chúa Điệp Sao được sử dụng ngày nay, người hâm mộ có lẽ sẽ chỉ trích gay gắt nhà tạo mẫu và biến nó thành xu hướng trên mạng xã hội. Quan điểm này không phải là không có cơ sở, vì nó chính xác phản ánh mâu thuẫn cốt lõi trong dư luận hiện nay xung quanh các bộ phim cổ trang, khoảng cách lớn giữa logic sáng tạo và kỳ vọng của người hâm mộ. Người hâm mộ ngày nay không còn là những khán giả thụ động. Họ tham gia sâu vào việc lên kế hoạch sự nghiệp của thần tượng, có yêu cầu cực kỳ cao về chất lượng phim và có ảnh hưởng đáng kể. Trang điểm và tạo mẫu là cách thể hiện trực tiếp nhất hình ảnh của thần tượng trong phim, đương nhiên trở thành tuyến đầu trong việc bảo vệ quyền lợi của người hâm mộ. Năm 2022, người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh đã công khai chỉ trích ekip sản xuất và hãng phim vì không hài lòng với tạo mẫu của cô trong Huyền Thoại Phi. Người hâm mộ cảm thấy kiểu tạo hình cầu thả, không phù hợp với tác phẩm gốc và trang phục loè loẹt và giống như người ăn xin, mạnh mẽ yêu cầu ekip sản xuất thay đổi kiểu tạo hình và cung cấp trang phục tay ngắn, đơn giản và tinh tế. Các bài đăng của người hâm mộ rất có lý lẽ, mạnh mẽ và thể hiện mức độ tổ chức cao và mục tiêu rõ ràng.
Loại hành động bảo vệ quyền lợi chống lại nhà tạo hình này đã gia tăng trong những năm gần đây. Năm 2024, người hâm mộ của Dilraba Dilmurad đã phát động một chiến dịch bảo vệ quyền lợi quy mô lớn do không hài lòng với kiểu tạo hình trong bộ phim truyền hình mới của cô ấy, Musuchi. Yêu cầu của người hâm mộ rất cụ thể, họ yêu cầu búi tóc, không rẽ ngôi giữa, không che tóc hai bên thái dương và không đội mũ rẻ tiền. Họ cũng yêu cầu trang phục truyện ma kiểu Trung Quốc, chứ không phải kiểu giả tưởng phương Tây. Họ thậm chí còn gửi các ví dụ kiểu tóc chi tiết cho ekip sản xuất và hãng phim để tham khảo. Cuộc biểu tình của họ không chỉ giới hạn ở phần bình luận của bộ phim, hiện tượng này lan rộng đến các tài khoản mạng xã hội của những người nổi tiếng khác như Hwang Xiaoming và Chu Sudan, nhằm gây áp lực lên ekip sản xuất để thay đổi. Sự ám ảnh của người hâm mộ với kiểu tóc búi đã tạo ra sự tương phản mạnh mẽ với vẻ ngoài không búi tóc của Chu Kiều. Trong hệ thống thẩm mỹ hiện nay, kiểu tóc búi là yếu tố quan trọng để tạo nên sự đầy đặn, cổ điển và thanh lịch cho kiểu tóc cổ trang. Việc thiếu kiểu tóc này dễ bị hiểu là phong cách đơn giản, thiếu kinh phí hoặc thiếu đầu tư. Kiểu tóc của Chu Kiều vốn là sự tối giản để làm nổi bật xuất thân khiêm tốn và sự kiên cường của nhân vật, giờ đây lại bị người hâm mộ coi là một công việc cầu thả, không thể tha thứ. Nghề stylist đã chuyển mình từ người sáng tạo hậu trường thành một nghề rủi ro cao, đứng ở trung tâm dư luận. Trần Thông Xuân, người thiết kế trang phục cho các bộ phim kinh điển như Sao Trần Tình Lệnh Sao và Sao Cung Hậu Sao, cũng phải đối mặt với sự chỉ trích gay gắt từ người hâm mộ của Dương Tử vì trang phục trong những bức ảnh bị rò rỉ từ Sao Trường Ta Sao qua giống với trang phục trong Sao Kiếm Thù Sao. Nhà tạo mẫu huyền thoại Trương Thư Bình, với phong cách tóc vuốt ngược độc đáo, đã nhiều lần trở thành nhà tạo mẫu mà người hâm mộ sợ nhất đối với thần tượng của họ. Ngọc Chính đã công khai tuyên bố rằng anh không đánh giá cao thiết kế của Trương Thư Bình trong Sao Minh Chiều Sao. Một nhà tạo mẫu khác, Ý Tiểu Nha, người thường xuyên xuất hiện trong phần mở đầu của nhiều bộ phim cổ trang, đã bị chỉ trích vì sử dụng thiết kế sao chép y nguyên trong các bộ phim khác nhau, khiến các nữ diễn viên chính trông giống như những người mẫu khác nhau trong cùng một bộ phim, làm dấy lên lo ngại về sự nhàm chán về mặt thẩm mỹ. Làn sóng đòi hỏi khắt khe về trang điểm và tạo kiểu này thậm chí đã thúc đẩy sự thay đổi trong gu thẩm mỹ của khán giả. Một số nhà bình luận đã chỉ ra rằng nhu cầu của khán giả đã thay đổi từ những lời chỉ trích ban đầu về phong cách tang lễ trong phim truyền hình giả tưởng, sang yêu cầu trang điểm và tạo kiểu tóc trong phim và truyền hình phải mô phỏng theo các blogger chuyên nghiệp về Hanfu. Một số người đam mê phong cách truyền thống Trung Quốc đã tạo ra các bản sao trang điểm dựa trên các bức tranh tường và hiện vật cổ, đôi khi còn vượt qua cả mức độ chi tiết và tinh tế được thấy trong một số tác phẩm phim và truyền hình. Điều này đã tạo áp lực rất lớn lên các nhóm sản xuất vì tiêu chuẩn tham khảo và kỳ vọng thẩm mỹ của người xem đã được nâng cao đáng kể. Vậy, tại sao lại có sự thay đổi mạnh mẽ như vậy? Một yếu tố không thể phủ nhận là sự cạnh tranh khốc liệt trong thể loại phim truyền hình lịch sử, đặc biệt là phim cổ trang, với việc các nền tảng lớn đầu tư mạnh vào các dự án S+, các tiêu chuẩn thẩm mỹ và ngân sách dành cho trang phục, trang điểm và đạo cụ đã trở thành những chỉ số trực tiếp nhất về chất lượng của một bộ phim và khả năng thu hút người xem. Trang điểm và trang phục tinh tế đồng nghĩa với tiềm năng tạo xu hướng cao hơn trên mạng xã hội, áp phích và ảnh hậu trường tinh tế hơn và đáp ứng tốt hơn trí tưởng tượng thị giác và nhu cầu tiêu dùng của người xem đối với thẩm mỹ truyền thống Trung Quốc. Trong cuộc cạnh tranh thị trường khốc liệt này, ngoại hình ưa nhìn hay thậm chí xinh đẹp đã trở thành yêu cầu cơ bản, trong khi sự chân thực và sự phù hợp trở thành mục tiêu nghệ thuật cao hơn, đôi khi thậm chí là mạo hiểm. Mặt khác, nền kinh tế người hâm mộ cũng đã định hình lại logic sản xuất phim truyền hình. Đối với người hâm mộ, hình ảnh thần tượng của họ trong một bộ phim không chỉ liên quan đến nhân vật mà còn liên quan trực tiếp đến giá trị thương mại, vị thế thị trường và danh dự của fandom. Một vẻ ngoài thần thánh được ca ngợi rộng rãi có thể trở thành công cụ mạnh mẽ để người hâm mộ quảng bá thần tượng và chứng minh khả năng gánh vác bộ phim của họ. Ngược lại, một vẻ ngoài bị coi là đáng thất vọng có thể được xem là bằng chứng của sự thiếu chuyên nghiệp và làm giảm uy tín của thần tượng, từ đó ảnh hưởng đến danh tiếng và tỷ lệ người xem của bộ phim. Do đó, người hâm mộ có động lực mạnh mẽ để theo dõi, can thiệp và thậm chí sửa chữa hướng trang điểm và tạo kiểu để đảm bảo thần tượng của họ xuất hiện ở hình thức hoàn hảo nhất về mặt thị giác. Như vậy, chúng ta thấy một vòng tuần hoàn thú vị, sự theo đuổi vẻ ngoài bắt mắt của thị trường thúc đẩy việc trang điểm và tạo kiểu ngày càng cầu kỳ. Trang điểm và tạo kiểu cầu kỳ làm tăng kỳ vọng của khán giả và người hâm mộ vì lòng trung thành với thần tượng chuyển những kỳ vọng này thành sự soi xét khắt khe về chi tiết trang điểm và tạo kiểu. Sự soi xét này, đến lượt nó làm trầm trọng thêm sự lùi bước trong khâu sản xuất hình ảnh trong nội bộ ekip sản xuất. Trong vòng luẩn quẩn này, việc để nữ chính xuất hiện mờ nhạt và rối bời, gần như không trang điểm trong phần lớn câu chuyện, như trong Princess Asian, không chỉ đòi hỏi sự can đảm của diễn viên và sự kiên trì của ekip sáng tạo mà còn cả quyết tâm thách thức xu hướng thị trường. Tất nhiên, không phải tất cả những kiểu trang điểm và tạo kiểu tinh tế đều được đón nhận tốt.
Trong bộ phim truyền hình năm 2025 sao Chasing Z sao, nam diễn viên đóng vai vị tướng trẻ đã bị khán giả chỉ trích vì lối trang điểm quá trau chuốt và nhợt nhạt, khiến anh ta có biệt danh là tướng nền. Khán giả cảm thấy hình ảnh của anh ta không phù hợp với hình ảnh của một chiến binh dày dạn, kinh nghiệm, khiến họ khó hòa mình vào câu chuyện. Điều này cho thấy rằng ngay cả trong thời đại theo đuổi sự hào nhoáng ngày nay, sự không phù hợp giữa trang điểm và nhân vật vẫn có thể phản tác dụng. Nỗi nhớ của khán giả dành cho sao Princess Asian sao phần nào bắt nguồn từ sự khao khát trải nghiệm nhập vai về trang điểm và khắc họa nhân vật được tích hợp một cách hoàn hảo. Một khán giả, khi so sánh hai bộ phim, đã viết lớp trang điểm tinh tế trong sao Chasing Z sao thắng về mặt hình ảnh nhưng lại thua về mặt thu hút khán giả. Lớp trang điểm chân thực trong sao Princess Asian sao, dù không hoàn hảo nhưng lại gây ấn tượng sâu sắc với người xem. Người tạo kiểu tóc và trang điểm cho sao Princess Asian sao có thể đã được khen ngợi vì sự chân thực này vào năm 2017. Tuy nhiên, công việc tương tự vào năm 2026 có thể sẽ phải đối mặt với một số phận hoàn toàn khác. Điều này không có nghĩa là các nhà tạo kiểu tóc và trang điểm thời đó giỏi hơn hay các nhà tạo kiểu tóc ngày nay kém cỏi hơn, mà nó phản ánh một sự thay đổi cơ bản trong bối cảnh tiêu thụ phim và truyền hình. Tiêu chí đánh giá của khán giả đã chuyển dịch một cách tinh tế từ có giống nhân vật không sang có đẹp hơn các bộ phim khác không. Khi so sánh phần trang điểm và tạo hình của một bộ phim truyền hình với các bộ phim khác phát sóng cùng thời điểm, chỉ đơn giản là phù hợp thôi chưa đủ để gây ấn tượng, nó còn cần tạo ra hiệu ứng thị giác mạnh mẽ và thu hút sự chú ý.